Chào bác quý khán giả, anh Nguyên đang giới thiệu về những cặp loa JBL có mô đen là ZX115 và 215 nhá. Thì đây dòng loa sẽ bắt 40 và đem kèn. Đồng thời em giới thiệu một bộ hát nguyên khối tổng 36 triệu nhá. Ở trên bàn kia bác nghe tiếng tép, tiếng bát và công năng dụng nó rất tuyệt vời luôn. Gần kề lối xóm có cô bạn thân, sớm hôm lo xanh hai đứa chưa ước hẹn lấy một câu, chưa nghĩ đến mai sau, nhưng đêm thức giấc ngơ ngàng nghe lòng thương rằng mình khi hiểu được nhau, thời gian gần vui đã trôi qua mất rồi, nào còn những lúc hái hoa vườn trăng suốt đêm vàng. Tôi bước theo tiếng gọi của người trời, tha thiết với tương lai. Vui xa ánh sáng phố phường, xa người em nhỏ lên đường tòng chinh. Cái bộ này cực kỳ dễ dùng bác nhá. Bây giờ phần 2 em thử tính mic và giới thiệu chi tiết về sản phẩm bác có thể lắm được nhá. Và chính nhân tôi bàn với mức đầu tư 36 triệu. Các bác sĩ dành một bộ dàn hát và cái nhạc chuyên sâu. Cặp loa JBL có một đèn là ZX115. Bác mọi người sẽ được quý vị các bạn đến hết bất cả này đến bất cả kia. Tiếng nhạc chi tiết, mic thì bay bỏng và thoáng lãng. Ngày mai em đi biệt nhớ, tên em gọi về gọi hồn nếu rút lên, gọi mà tan trắng đêm khuya. Ngày mai em đi đôi nụ nghiêng nhìn đợi cha xoay đá trông em từng giờ, nghe buồn nhịp chân bơ. Ngày mai em đi điện nhớ, em bay về buồn gọi trông dương gió gặp thò, bàn tay chắn gió mưa xa. Ngày mai em đi thành phố bắt đêm đèn mờ, hồn lẽ nghiêng vai gọi buồn nghe ngoài biển động buồn buồn. Hôm nào em về bàn tay buông lối nhỏ, đàn đê cô phím trà sầu lên đây hoang vu. Ngày mai em đi biệt nhớ, tên em gọi về chiều dương ướt đẫm hơn mê, trời cao níu bước sân khê. Ngày mai em đi con đá gieo phong thủ hồn, đèn phố nghe mưa tuổi hàn, nghe ngoài trời giăng mây tuôn. Ngày mai em đi biển có bâng bâng gọi thầm, ngày mưa tháng lắm còn buồn, bàn tay nghe ngóng tiếng xa. Ngày mai em đi thành phố bắt đêm đèn vàng, lửa bóng xuân quang ngập ngập, nghe trời gió đồng bà thương. Quá tuyệt vời,
bạn nghe tiếng dì vợt nó rất là xào xạc, rất là sang, eco dẻo, giọng bay bay, cả lâm không biết rất cao với nhau. Với mức đầu tư 36 triệu, cực hợp lý cho các bác chơi những bộ này. Một quân đẩy 3 kênh, một chiếc băng số S700, một lâm tiếng, một quản lý nguồn và mic cao cấp DV4500X. Bản mới tinh nâng cấp 3 lần. Ngày mai em đi, điện nhớ em quay về ngủ. Hỏi trông dương gió gập hò, bàn tay chân gió mưa xa. Ngày mai em đi thành phố, mắt đêm đẹp mơ, hồn lẽ nghiêng vai gọi buồn, nghe ngoài thiền động buồn mưa. Hôm lao em về, bàn tay uống lối nhỏ, đàn đêm cũng phím trà, sau đêm đây loang vô. Ngày mai em đi, biển nhớ tên em gọi về, chiều dương hướng đẫm hơn mê, trời cao lưu ước xưa. Ngày mai em đi, con đá rêu phong ngủ hồ, đẹp phố nghe mưa tuổi hạ, nghe ngoài trời giăng mây tuôn. Ngày mai em đi, điện gió bấm không gọi thăm, ngày mưa tháng lắm còn buồn, bàn tay kẽ ngóng tin xa. Ngày mai em đi thành phố, mắt đêm đèn vàng, lửa báo xuân qua ngập, nghe trời gió lộng mà thương. Quá tuyệt vời các em nhé. Bây giờ em sẽ giới thiệu bộ hát này bác đấy nhá. Thì trong hơi này em sử dụng một đôi loa Mỹ nhá. Đôi loa này là có một đen là ZX115 được lắp ráp sản xuất Mexico, bán 40 kẹt, có đỉnh điểm rồi đúng không? Có hay rồi. Có đẩy 3 kênh, em dùng 2 kênh mới nhá. DB Autix D2610, một chiếc vang số cao cấp của DB. Con này nó là S700 Plus mới nhá. Một chiếc nâng tiếng để tùy chỉnh về nhạc và một chiếc quản lý nguồn để bật tắt rất dễ. Một cái mic này rất hay mới nhá. DB 450, cái mic này 3,5 triệu này, còn linh nguồn 2 triệu, lưng 2 triệu, vàng 5,5 triệu và đẩy 8,5 triệu bác nhá. Loa 14,500 đấy bác, tật bắt này xong này rất tiện rộng cho anh em khi sở hữu cái bộ dàn này nhá. Mọi tin mua sắm lắp đặt các bác liên hệ với em số điện thoại 0936 553 110. Em còn rất nhiều nhá, đây là 115 này, dưới này 215 bác nhá, giá 14,500 bao ship, mua lẻ được nhá, mua cả khối được. Anh Nguyễn chào bác nhá, chúc các buổi tối vui vẻ.